Ba sao nữ được mệnh danh là Tiểu Lưu Diệp Phi, Lưu Thi Thi, Trần Đô Linh và Vương Sở Nhiên đều là những sao nữ mang danh bản sao của Lưu Diệp Phi. Mỹ nhân trong showbiz hoa ngữ nhiều như mây, mỗi người một vẻ nhưng cũng không tránh khỏi việc ngoại hình có vài phần tương tự nhau. Lưu Diệp Phi là mỹ nhân nhiều bản sao nhất nhì showbiz, chỉ có không ít những sao nữ sở hữu đường nét gương mặt giống cô. Trong số đó thì Lưu Thi Thi, Trần Đô Linh và Vương Sở Nhiên thường hay được nhắc với danh Tiểu Lưu Diệp Phi nhất. Lưu Thi Thi. Gần 20 năm trước, sau khi Đường Nhân thất bại trong việc ký hợp đồng với Lưu Diệp Phi thì công ty đã chọn hợp tác cùng Lưu Thi Thi. Sao nữ mới vào nghề có ngoại hình khá giống thần tiên tỷ tỷ. Thời điểm đó, Lưu Thi Thi được gọi là Tiểu Lưu Diệp Phi, thậm chí tạo hình của cô trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký còn rất giống với đồng nghiệp khi tham gia bộ Thần Điêu Đại Hiệp trước đó. Tuy bị công chúng chê bai vì cái phim Lưu Diệp Phi, nhưng không thể phủ nhận, Lưu Thi Thi đã có được độ nhận diện cao hơn trước rất nhiều. Phải đến lúc thành danh với bộ Kinh Tâm thì bà xã Ngô Kỳ Long mới không còn được gọi là Tiểu Lưu Diệp Phi nữa, nhưng họ vẫn thường bị đem ra so sánh với nhau. Trần Đô Linh. Khi bộ điện ảnh Tay Trái do Tô Hữu Bằng làm đạo diễn được phát hành năm 2015, Trần Đô Linh nổi lên như một hiện tượng. Vẻ đẹp trong sáng của Trần Đô Linh không chỉ được khen ngợi mà truyền thông lẫn netizen đều cho rằng cô rất giống với Lưu Diệp Phi. Từng có một khoảng thời gian, ngôi sao 9X này được coi như bản sao của Lưu Diệp Phi, nhưng cô lại là ngôi sao hiếm hoi, không đi bài có đàn chị để được nổi tiếng hơn. Sau đó, Trần Đô Linh ngày càng mờ nhạt nên công chúng cũng không còn nhắc đến cô với danh Tiểu Lưu Diệp Phi nữa. Gần đây, người đẹp tìm được mùa xuân thứ hai nhờ Trường Nguyệt Tẫn Minh, netizen cũng hy vọng tương lai của cô sẽ phát triển hơn. Vương Sở Nhiên. Ngay từ khi xuất hiện trong bộ phim đầu tay Tướng Quân ở trên, Vương Sở Nhiên đã được khán giả chú ý với vẻ đẹp thoát tục rất giống Lưu Diệp Phi. 7 năm sau đó, sự nghiệp của Vương Sở Nhiên không có quá nhiều điểm nhấn và cô gần như chỉ được nhớ đến với danh Tiểu Lưu Diệp Phi. Thậm chí còn bị netizen chê cười vì cái phim đàn chị quá đà. Mặc dù việc đi bài so sánh với Lưu Diệp Phi khá lố nhưng Vương Sở Nhiên thật sự là một gương mặt tiềm năng trong showbiz hoa ngữ hiện nay. Ngoài nhan sắc xinh đẹp thì diễn xuất của nữ diễn viên 25 tuổi này cũng khá tốt và hơn hẳn nhiều đồng nghiệp cùng trang lứa. Đủ sức để cô đi con đường lưu lượng trong tầm chục năm nữa.